Ngày con thơ bé, con sống trong sự bao dung. Mẹ cha chăm sóc, lo lắng sau này cho con. Để rồi con lớn, con bước đi chơi cùng anh em xã hội. Tập quay phá ăn chơi, mang đến bao nhiêu tiền đời. Từng đêm đi đến các quán du trường bị già, rồi đi ăn cơm cướp những đồng tiền mưu sinh. Cuộc đời tăm tối đã khiến cho con càng đi xa khỏi mẹ. Mẹ tha thứ cho con sau những tháng ngày ăn chơi.